Hello mọi người, hôm nay mình sẽ unboxing một bộ phận nữa nhé. Thì mình có quay đi quay lại một cái unboxing cho nên mọi người có chán không? Nếu chán thì comment xuống để cho mình biết để mình đổi chủ đề nha. Đầu tiên là mình mua 2 đôi giớ, một đôi cờ Hàn Quốc với một đôi chỉ đào. Thì giớ đây giá rất là phải chăng và vải thì rất là đẹp. Tiếp tục là 3 cái logo card như thường lệ. Thì cái đầu tiên thì mình thấy khá là quen đấy. Và đây là lần đầu tiên mình mua bút mát, thì hai cái này mình mua giống nhau thì nó nhẹ hơn mình nghĩ. Đây hai cái mình thích nhất đó chính là cái cờ treo, thì có chữ lớp do treo với lại cái dây để treo ảnh á. Phi của bên kia mình cũng mua thêm một cái sticker nữa. Có vẻ như video này hơi nhanh cho nên